Rồi, xin chào các bạn. Bài lab tiếp theo này, chúng ta sẽ thử triển khai một dự án full stack ở trên môi trường K8s ha. Thì nó sẽ bao gồm database, backend và frontend. Thì cái dự án này chúng ta cũng sẽ lấy lại cái dự án full stack mà chúng ta đã làm những bài từ ban đầu ha. Đó. Mấy bạn nhớ là mấy cái bài mà CI/CD, khi mà chúng ta triển khai cái phần CI thì nó sẽ build ra một cái image, rồi sau đó cái phần deploy nó sẽ chạy cái image đó. Thì cái đó là mình làm tắt ha, mình tiết kiệm cái băng thông, nên mình cho nó chạy ở trên local cái image đó luôn. Chứ đúng ra thường là khi mà nó chạy CI xong, nó sẽ build ra xong cái image thì nó sẽ push lên một cái hub ha. Ví dụ là nó push lên cái Docker hub, hoặc là nó push lên cái Habo, đó là nơi mình chứa những cái file image. Rồi sau đó ở phần deploy nó sẽ download cái image đó về và để nó tạo ra cái container ha. Thì đúng ra thì nó sẽ như vậy, nhưng mà lần trước thì mình tiết kiệm cái bước là đẩy lên hub rồi down về. Đó, mình đã bỏ bớt cái bước đó cho nó tiện ha. Đó, thì bây giờ là khi mình triển khai cái dự án full stack ở trên K8s thì bắt buộc là mình phải có thêm cái bước là mình sau khi mình build cái image xong, mình phải đẩy nó lên cái hub, rồi sau đó ở trên K8s mình sẽ tạo những cái service để download cái image đó về, để tạo thành những cái bot ha, chứa những cái container ở trong đó để chạy. Đó là cái quy trình của mình sẽ thực hiện ở trong cái bài lab này ha. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Rồi, mô hình của mình hiện tại là giờ mình cần phải tạo được cái image và đẩy lên trên cái hub ha. Ở đây mình sẽ sử dụng cái Docker hub. Còn ví dụ trong cái môi trường doanh nghiệp, khi mà mình triển khai những cái repo riêng cho công ty thì mình sẽ đẩy lên trên đó ha. Đó, còn đây bài lab thì mình sẽ sử dụng Docker hub cho nó nhanh ha. Rồi, yêu cầu là bây giờ mình sẽ có một cái máy ảo ha. Đó, để mình cài Docker và Docker Compose. Đó, để mình build cái image và push lên Docker hub ha. Rồi, bây giờ cái máy Docker mình sẽ đặt tên nó là Docker và IP của nó là 93.100 ha. Rồi, ok. Rồi, cái phần mà tạo máy ảo rồi đặt tên và set IP address thì mấy bạn tự làm ha. Ở đây mình không làm lại cho nó đỡ tốn thời gian, tại cái bài lab này nó cũng khá là dài ha. Rồi, tiếp theo là cái phần mình sẽ cài đặt Docker và Docker Compose. Thì cái này các bạn cũng tự làm ha. Các bạn có thể làm theo hướng dẫn này để tự cài đặt cái Docker Compose, hoặc là mình có thể hỏi ChatGPT ha, để cài đặt được cái Docker và Docker Compose plugin bản version 2 ha. Ok. Rồi, hiện tại là mình đã có được cái máy ảo Docker và mình đã cài xong hai cái ha, một cái Docker và cái Docker Compose mình đã cài xong rồi. Đó, cho nó nhanh ha. Rồi, mình để kiểm tra cái status của Docker xem nó chạy chưa ha. Ok, đã running ha. Ok. Rồi, các bạn sẽ tự làm từ trên xuống cho tới bước này ha, là mấy bạn tự làm ha. Rồi bây giờ mình sẽ build cái database Postgres để mình dựng ở trên K8s ha. Rồi, tí đầu tiên là mình sẽ tạo một cái folder có cấu trúc như sau ha. Postgres e-commerce sẽ chứa hai cái file ha, một cái file Docker file và một cái file là data mà mình backup ra, mình đã dump ra ở những bài trước ha. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành ha. Bây giờ mình sẽ tạo thư mục và mình sẽ cd vô đó. Sau đó mình sẽ download cái file SQL này về ha. Rồi, bây giờ mình tiến hành mình download về ha.
Rồi hiện tại đang trống nè. Rồi ok, cái này nó bị lỗi thôi, mình sẽ nhờ ChatGPT sửa lại cái cú pháp cho mình ha. Làm lại nữa nha. Ok ha. Rồi mình đã có file e-commerce.sql, mình sẽ kiểm tra nó coi có chính xác không nha. Rồi khi mà mình dùng link file nó báo về ASCII text là ok ha, là đúng rồi ha. Đó. Rồi bây giờ mình cần tạo ra một cái Docker file ha. Rồi sẽ tạo cái Docker file có nội dung là như vậy ha. Nó sẽ sử dụng cái image là Postgres 16 ha. Hiện tại là mình chưa có image gì cả. Đó. Bây giờ để tiết kiệm thời gian, mình có thể download cái image này về trước ha, để một lát nữa khi mà mình chạy cái link đó thì nó đỡ tốn thời gian hơn chút, trong khi mình tạo cái file Docker file ha. Mình sẽ làm bước này trước. Rồi bây giờ mình sẽ nhận cái CSV format lại cái này cho mình ha. Rồi cái Docker file này nó sẽ tạo ra ba cái miếng môi trường, là nó sẽ khi mà chạy cái image này build lên thì nó sẽ tự động nó tạo ra database tên là e-commerce, user e-commerce và password truy cập vô database là 124 ha. Đó là nó nhờ cái câu lực này nè. Đó, là bản thân trong cái image Postgres 6 đó nó có hỗ trợ chức năng init ha. Nó là tự động chạy. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo Docker file và dán này vô ha. Mình đã đâu về xong rồi. Rồi đã có sẵn rồi ha. Rồi mình sẽ tạo Docker file v Docker file, rồi, dán vô ha. Rồi, lưu lại luôn. Ok. Rồi tiếp theo là mình sẽ lên cái Docker Hub của mình để mình tạo ra một cái repo. Rồi các bạn sẽ tạo một cái account trên cái Docker Hub đó. Rồi mình sẽ coi cái đường dẫn của mình nó như thế nào ha. Nói chung là mỗi người nó sẽ khác nhau một chút ở cái tiền tố này ha. Ví dụ account của mình tạo là sử dụng username là cường ngôn 981 thì nó sẽ thêm một cái tiền tố phía trước này, còn phía sau này là tên của cái repo ha. Đó. Rồi ví dụ mình ở đây mình sẽ tạo ra cái repo tên là Postgres e-commerce ở trên cái Docker Hub ha. Đó. Đây. Rồi mình lên Docker Hub. Đó, ví dụ Docker Hub mình đó, cái username mình là cường ngôn 981 là đúng không? Bây giờ mình sẽ tạo ra một cái repo, mình create repo ha. Đó. Rồi mình tạo ra cái repo tên là Postgres e-commerce ha. Đó mình create ha. Rồi tại ở đây mình đã create rồi. Đó. Đây của mình đã create rồi ha. Đó. Rồi khi mà mấy bạn tạo ra thì các bạn sẽ để ý ở đây nó có một cái hướng dẫn cho mình ha, là bây giờ mình phải tạo ra cái image theo cái format này ha. Đó, nó tùy mọi người ha, cái account của mấy bạn sao ha. Đó, cái tag name là giống như cái version gì đó. Rồi ok ha. Rồi bây giờ tiếp theo, rồi bây giờ mình sẽ view cái image dựa trên cái Docker file này ha. Rồi nhớ có dấu chấm nha. Đó. Rồi mình sẽ để version 2 nha. Rồi tại vì trên cái repo mình đã có cái version 1 rồi. Ok. Rồi cái này nó báo one in thôi, không có vấn đề gì cả. Docker image. Rồi mình đã có ha, tại vì nó nhanh là nhờ lại trước đó mình đã kéo cái Postgres 16 về rồi, thành ra cái bước này nó làm rất là nhanh ha, mình sẽ tiết kiệm được thời gian. Rồi mình đã có ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành
mình sẽ tạo ra một cái container để mình test coi là nó có tạo cho mình cái database là e-commerce trong đó chưa ha. Nghĩa là cái file SQL của mình đó, trước đó mình đã backup đó, bây giờ nó phải restore vô để một lát nữa nó có cái data để mình chỉ cập web mình mới thấy mấy hình ảnh ha. Đó, ok. Đó, hiện tại là không có một cái container nào cả ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra một cái container để mình test. Rồi 2.0 ha. Rồi bây giờ mình kiểm tra lại coi có chưa nè. Rồi đã có container chạy rồi ha. Bây giờ mình sẽ execute vô nó để mình kiểm tra coi nó có database chưa ha. Đây mình sẽ tạo ra một cái container tên là pgtest ha, để mình sử dụng công cụ lệnh connect vô cái database với cái username là e-commerce ha. Username này là trong cái biến môi trường ở trong cái Docker file nãy có khai báo đó. Ok, giờ mình copy. Rồi mình đã vô ha, mình đã kết nối vô e-commerce nè. Rồi mình sẽ list ra xem nó có e-commerce không ha. Rồi nó đã có này, thấy không, nó đã có là thành công đó, nghĩa là nó đã restore cho mình cái file SQL đó với lại những cái dữ liệu table trong đó ha. Đó, ok, ngon rồi đó. Rồi ok ha. Rồi mình sẽ tiến hành mình login vô cái Docker của mình ha, thì mình mới có quyền mình đẩy cái image của mình lên nó ha. Rồi ok, mình sẽ mình login với tầm số là username là chữ U ha, rồi account của các bạn nha. Đó. Rồi đã login thành công ha, success ha. Mấy bạn có thể sử dụng password, hoặc là mấy bạn có thể tạo cái token để thay cho password cũng được ha. Ở đây bài lab test thì mình sử dụng password luôn cũng được ha. Rồi tiếp theo mình sẽ push cái file của mình lên ha, cái image của mình lên đó. Rồi nó tiến hành nó đẩy lên ha. Rồi sau khi đẩy lên thì mình sẽ kiểm tra ở trên cái Docker Hub xem nó đã có chưa ha. Rồi mình sẽ kiểm tra ha. Đây, refresh lại coi mình thấy version 2 không. Rồi đã có version 2 nè. Đó, ok rồi ha. Vậy là nó đã đẩy lên thành công. Rồi tiếp theo là cái bước là mình sẽ tạo trên cái cụm K8S của mình ha. Rồi ok, mình sẽ sử dụng Rancher cho lẹ ha. Rồi mình sẽ tạo một cái namebase đây là full stack và những cái dịch vụ của mình, backend, frontend database mình sẽ nằm trong cái namespace là full stack ha. Rồi đầu tiên là mình sẽ tạo một cái service cho nó để nó có thể phân giải bằng DNS được ha. Ok, thì do là nó là database thì khi mà backend nó kết nối với database là nó kết nối trong cái nội bộ của cụm K8S, chứ không phải là nó kết nối từ ngoài ra ngoài xong đi vô lại ha. Thành ra cái service của mình nó không cần có một cái cluster IP gì cả, thì lúc đó nó gọi là headless service ha. Đó, giống như cái bài mà mình sử dụng cái statement set đó, mình có nhắc tới cái headless service rồi ha. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tạo cái namespace là full stack trước nha. Rồi trên cụm K8S của mình đó, mình đã tạo rồi ha, tạo sẵn rồi và mấy bạn tạo ha, mấy bạn biết cách tạo rồi đúng không. Rồi ok, rồi hiện tại là không có một cái dịch vụ gì cả ha. Đó, trống hết. Đó, service cũng không có ha, address cũng không có. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái service headless trước ha, để nó có thể phân giải DNS cho cái database của mình. Ok, rồi bây giờ mình sẽ copy cái này, mình nhờ ChatGPT format ha. Rồi rồi cái FVM mình đã sử dụng bot 5432 ha, Watches đó. Rồi copy đây, import mình nhớ chọn cái full stack đây nha, tại vì mình không có khai báo
ở đây, nên ra mình phải chọn, còn mình không chọn nó sẽ vô cái namespace default ha, nó giống bài học trước mình đã học. Ok, còn trừ khi mấy bạn khai báo namespace trong đây thì chỗ này chọn cái gì cũng được ha, thì lúc đó nó tự động nó sẽ vô đúng cái namespace của mình. Rồi ở đây letter IP là none nè, giờ theo là nó không có bất kỳ cái IP nào cả, tại vì database mình không cần thiết phải có cái IP, tại vì nó là kết nối nội bộ trong cái cụm K8S thôi. Rồi ok ha, rồi dùm vô đây mình sẽ thấy nè, nó watches nè đó. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái stateful set nhớ nha, phải nằm trong cái namespace là full stack luôn nha. Đâu rồi, đây mình để nhỏ nhỏ để mình copy, mình dán qua ChatGPT được ha, để lớn quá mình không có copy hết được. Ok rồi, đây là những cái biến môi trường nha. Đó, ở đây mình có thể bỏ, mình không khai báo được ha, thì cái này nó sẽ giúp mình và phục vụ cho mình cái bài lab sau này ha. Thành ra mình cứ để, có nghĩa là nếu mình để đây nó sẽ override lên cái file doc file trước đó của mình tạo ha, nó sẽ override đó. Rồi copy đó. Rồi ở đây mấy bạn lưu ý, nhắc đi nhắc lại ha, là cái selector này và cái template nó phải giống nhau ha, đó hai giá trị nó phải giống nhau đó. Rồi ok, ngoài ra cái này là cái image mình đã boost lên Docker Hub nha, mấy bạn coi của mình là gì thì mình sửa lại cho đúng ha. Đó, đó. Rồi tạm thời cái chỗ này mình sẽ khai báo giống với lại trong cái Docker file của mình ha. Đó là user name là e-commerce, password được nói 4, database thì là e-commerce luôn ha. Rồi copy, rồi nhớ chọn full stack chỗ này ha. Rồi hồi nãy mình là sử dụng version 2.0, giờ bây giờ mình sửa đây luôn. Rồi import, rồi vô bootload, vô stateful set, rồi nó đang tạo ra ha, với replica là 2, đây bot nó tạo ra đó, nó tạo ra một cái nè đó. Mình sử dụng stateful set nên cái bot mình nó có đánh dấu là 0 1 2 3 4 ha, nó đi theo cái thứ tự đó. Ok rồi mình bấm vô đây mình sẽ thấy cái container name tên là watches ha. Đó, một xíu nữa là cái backend mình nó sẽ kết nối tới cái database thông qua cái domain name là watches ha. Đó, mình nhớ lưu ý chỗ này. Rồi tiếp theo rồi bây giờ mình phải kiểm tra xem cái e-commerce, cái database nó có restore không ha, nó có giống như cái trên cái Docker hồi nãy coi nha. Nhiều khi là mình triển khai đây nó bị mất ha, giờ mình phải kiểm tra lại cho chắc ha. Rồi bây giờ mình sẽ kết nối đó, kết nối vô cái bot không ha, với namespace full stack sử dụng user e-commerce ha, rồi mình list ra nếu mà nó có cái e-commerce là ok ha. Rồi mình vô node nha, nhớ vô và chuyển qua node nha, không còn là Docker nữa, chuyển qua node. Rồi mình sẽ list ra ha, CL rồi có ha, đó e-commerce rồi ok. Rồi exit. Rồi tiếp theo là mình phải kiểm tra xem từ một cái bot khác nó có thể connect vô được cái database này không ha. Đó, để một lát nữa khi mà mình triển khai backend thì backend có thể connect vô ha. Bây giờ mình làm chỉ một bước test là mình tạo tạm ra một cái bot ha để nó kết nối thử.
Rồi mình sẽ sử dụng cái image budget 16, tại vì trên cái image đó nó chứa cái câu lệnh client để connect database ha. Rồi ok, mình sẽ sử dụng cái này để mình tạo ra ha. Rồi bây giờ mình sẽ nhờ ChatGPT rồi chắc ăn ha. Rồi copy. Rồi mình phải đợi nó download về ha. Đó, nó đã có download xong ha, nó nhảy giật lên rồi nè. Bây giờ mình sử dụng câu lệnh này để mình test thử rồi nó có connect được không ha. Bây giờ mình đang đứng ở trong cái bot của cái máy test ha. Đó. Rồi bây giờ đây mình thấy nè, cái host nè là budget đó, là hồi nãy khi mà mình đây đó, nó là cái tên là đó. Ok. Rồi password là 1234 ha. Đó. Set list. Rồi lọc dấu xịt ha. Đó, có ha. Ok. Rồi ngon lành, nghĩa là mình đã kết nối thành công được tới cái database từ một cái bot khác ha. Đó, bây giờ mình exit ra là nó tự động nó xóa cái bot này đi ha, tại vì cái câu lệnh mình nó có chữ remove nè, nghĩa là khi mình thoát ra thì nó sẽ xóa đi cái bot này, nó không còn nữa ha. Rồi bây giờ mình nghía thử rồi trong cái namebase default nó có cái bot là VG Clan này không ha. Đó, ngó thử ra đây. Đó, nó tạo tạm nè, bây giờ mình thoát ra nó sẽ xóa đi ha. Đó, exit. Rồi nó đã delete ha, rồi mình quay lại kiểm tra. Đó, nó xóa rồi hay không. Ok. Rồi tiếp theo rồi cái bước nãy mình list vô mình coi là có được ha, còn các bạn kỹ hơn thì có thể kiểm tra cái table. Đó. Rồi bây giờ mình triển khai cái backend ha. Đó. Backend của mình là mấy bài lắp trước này mình sử dụng Java Spring Boot ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái thư mục và mình download cái dự án backend về ha. Đó. Okay. Rồi mình chuyển qua cái máy Docker ha. Rồi lại không có gì hết, clear bớt cho sạch sẽ dễ nhìn. Rồi mình sẽ cơ về ha. Rồi mình giờ cho ChatGPT đi cho chắc ăn nha. Rồi copy. Rồi trên máy Docker nha, nhớ đừng lộn nha, nhảy qua nốt là sai nha, Docker nha. Rồi lf rồi mình có phải lab.zip ha, zip. Rồi chưa có zip, giờ mình phải cài ha. Ok. Rồi zip. Đó. Rồi nó đã tạo ra ha cái thư mục backend nè. Rồi mình add luôn. Rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ move tất cả các file này ở trong cái main này ra cái thư mục phía ngoài này ha, cho nó dễ làm ha. Rồi mình sẽ sử dụng câu lệnh sin ha, vì sin. Rồi nó chuyển ra ha. Rồi mình tiến hành mình xóa cái thư mục backend này đi. Rồi tiếp theo mình sẽ chỉnh lại cái phần kết nối tới database ha. Đó, mình sẽ sửa cái file này. Đó. Đó. Đó, bây giờ cái chỗ này mình phải sửa lại chữ
Watches ha. Đó, tại vì cái name của cái container của mình đó, nó mình bấm như đây nè. Đó, cái container mình có cái name ở này đó, thì mình đang muốn kết nối tới cái container này mà đó, mình phải chuyển thành cái tên ha. Đó, đó bây giờ mình copy đó, copy rồi, sửa lại ha, xóa này đi. Rồi cái password hồi nãy mình sửa thành 1234 rồi, bây giờ mình phải sửa cho này thành 1234 ha. Rồi, lưu lại ha. Đó, đây có hai chỗ nè, đó watches nè, và 1234 ha. Rồi bây giờ mình lên cái Docker Hub, mình tạo ra một cái repo tên là Techme Backend E-commerce ha. Đó, đây là cái Docker Hub. Đó. Rồi ở đây mình tạo sẵn rồi, các bạn cứ tạo giống như cái bước trước đó tạo cái backend ha. Đó, đây tạo cái database đó. Đó. Đó, mình đã tạo sẵn rồi. Ok, thì các bạn tùy các cao của các bạn là gì, mình nghía vào bên đây, mình coi cái câu lệnh của nó ha. Đó, để mình sửa cái image của mình, cái name cho nó đúng ha. Rồi ok, rồi bây giờ mình tiến hành mình sửa cái nội dung cái Docker compose chút ha. Đó. Đó là mình sửa lại cái tên image mà nó tạo ra ha, và cái base URL lúc này là 127 ha, chứ còn không phải là một cái IP nữa. Đó. Ok, Docker compose, Docker compose. Rồi bây giờ cái image số này mình cần phải sửa lại ha, cho nó đúng, để lát nữa mình push lên nó mới đúng được ha. Rồi đó, cái này của mấy bạn nha, tùy mỗi người nó khác nhau nha. Đó. Lưu ý. Rồi của mình sửa lại 2.0, đây trước đó mình có rồi. Rồi tiếp theo là cái IP này ha. Rồi mình sửa lại là localhost là 127 ha, 2.0.0.1. Rồi ok. Rồi trước đó mình đã Docker login rồi, thành ra mình có thể bỏ qua bước này ha. Đó, nếu mà mấy bạn lát nữa mà mình đẩy lên không thành công thì có thể là cái login nó chưa có ha, thì đó mình sẽ login. Còn cái bước database mình đã login rồi, thành ra bây giờ mình không cần bước này nữa. Rồi mình tiến hành mình view cái image ha. Rồi image là hiện tại là nó chỉ có database thôi, bây giờ mình sẽ view cái backend ha. Rồi sau đó mình sẽ đẩy lên Docker Hub ha. Rồi ok, đã xong rồi ha. Rồi, kiểm tra Docker image. Rồi mình thấy rằng đã có cái backend 2.0 tạo ra ha. Bây giờ mình sẽ đẩy lên cái Docker Hub ha. 2.0. Rồi. Rồi sau khi mình đẩy lên Docker Hub thì mình sẽ tiến hành mình tạo ra trên cái K8S cái backend ha. Thì mình sẽ sử dụng cái deployment đó, và sử dụng namespace là full stack luôn ha. Và mình sẽ sử dụng cluster IP đó, để một lát nữa nó kết nối được tới frontend ha. Ok. Rồi mình sẽ tiết kiệm thời gian, mình nhờ ChatGPT luôn ha.
Rồi mình kiểm tra coi nó đã đẩy lên xong chưa. Rồi kiểm tra trên đây xem đã có cái version 2 chưa ha. Rồi của mình đã có version 2 lên rồi nè. Đó, ok. Tiếp theo sẽ tạo cái switch ha. Đó, dạng vector IP. Đó. Đó. Ok ha. Rồi lưu ý những cái chỗ này ha. Rồi bọt. Ok. Copy. Rồi, chọn full stack đây ha. Full stack. Dán vô. Rồi kiểm tra lại switch coi có chưa. Rồi đã có switch backend. Đó. Rồi bây giờ mình tạo cái deployment ha. Copy. Rồi nhà chat cd bọc mát lại. Đó. Sử dụng là space full stack nè. F nè. Backend nè. Backend nhớ nha, nhắc lại nhiều lần. Đó. Rồi chỗ này nữa mấy bạn là cái gì thì nhớ nổi lại ha. Rồi base UL đấy, chỗ này mình tạo là vô là backend ha. Đó. Rồi có chưa. Rồi của mình lát mình đổi chỗ này thành 2 chấm nè. Rồi copy. Số là 2 chấm. Bọt. Rồi load. Đó, nó tạo ra cái backend này nè. Đó, nó đang download cái image về ha. Và nó sẽ tạo ra cái bot. Đó, cái bot nó đang create nè. Đó. Rồi bây giờ mình test thử coi nó có thể kết nối thành công giữa backend và database không ha. Nếu nó kết nối thành công thì nó sẽ trả JSON về, giống như cái bài lab trước đó mình làm full stack đó. Đó thì mình cũng có bước kiểm tra ha. Ok bây giờ mình sẽ ngó thử coi nó đã tạo xong chưa. Rồi running này nè, running này nè. Rồi vô service. Rồi ok bây giờ mình tiến hành mình kiểm tra kết nối giữa backend với lại database xem nó có JSON trả về không nha. Rồi mình vô cái service, mở cái link này. Rồi đó, nó đã kết nối được rồi nhưng mà chưa thấy JSON tại vì mình chưa vô cái xem cái sản phẩm ha. Mình bấm vô đây, bấm vô đây rồi mình copy cái này ha, copy back lại, nó mình dán ở sau cuối. Xịt nữa. Đó ok đã có JSON trả về ha. Đó mỗi lần refresh nó thay đổi giá trị nè. Đó vậy là kết nối giữa backend và database đã thành công rồi ha. Rồi bingo một phát một bước. Rồi tiếp theo, rồi tiếp theo là tới dự án frontend ha. Frontend thì mình đang dùng dự án của Vue, dùng Node.js ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tạo thư mục tải dự án về ha. Rồi rồi trên máy Docker ha. Rồi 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 hiện tại không có gì hết ha. Rồi tiếp theo mình sẽ tải cái dự án về. Các bạn có thể lấy dự án của mình ha. Đó, hoặc là cái mấy bài lắp trước mấy bạn có luôn thì thôi sử dụng lại, còn không có thì cứ lấy về ha. Ok rồi tiếp theo mình sẽ qua Unity ha. Giờ đó sửa lại cho đúng cái cú pháp giúp. Rồi copy theo nhấn vô. Rồi đã có dự án ha, mình ship nó ra. Rồi đó đã có ha.
Ok, rồi giống bước bài trước, mình sẽ copy tất cả ra ngoài ha cho nó dễ. Rồi mình sẽ xóa ha, copy. Đó. Đấy. Rồi mình xóa cái con đi. Rồi tiếp theo, rồi mình cần sửa lại cái kết nối giữa frontend với backend ha, để sửa cái file biến môi trường này. Mình sửa cho này là Street API ha. Rồi vi đó. Rồi để sửa thành Street API. Đó. Rồi đúng không? Street API view app API URL, view app API URL. Rồi ok, lưu lại. Rồi mình tiến hành sửa cái cấu hình của config của cái Exodus ra. Đó, tại vì có những cái kết nối xuống backend, thì lúc này cái backend nó tên là cái switch nó tên là backend ha. Đó. Đó, cái switch tên là backend. Đó, mình phải sửa lại ha. Đó. Tại sao là backend? Đó là cái tên của cái switch. Đó, tên của cái switch này nè. Đó. Rồi thì ở đây mình sẽ copy, mình dán này vô lại ha, mình xóa tạo lại cái file đó ha, copy. Rồi. Đó. Mình vô đây, đây cái file entity nè, bây giờ mình xóa đi, mình tạo mới lại. Rồi mình sẽ dán ở bên ChatGPT qua ha, copy qua. Rồi backend đúng ha. Đó ok, lưu lại. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái repo ở trên Docker Hub ha, có tên là Acme Frontend E-commerce ha. Docker Hub. Rồi mình đã tạo rồi ha, và mấy bạn cứ create lại ha. Đó. Rồi mình đã có version 1 đây rồi, lát nữa mình sẽ tạo cái version 2 ha. Rồi, bây giờ Docker image là lúc này là chưa thấy có cái frontend nha, nó mới chỉ có database và backend thôi, chưa có frontend nha, chưa có. Bây giờ mình sẽ build ra cái frontend ha. Build build dựa trên cái Dockerfile ha. Rồi, sửa lại 2.0. Sau đó mình sẽ đẩy lên Docker Hub của mình ha. Docker Hub copy. Rồi xong rồi ha. Bây giờ mình kiểm tra lại Docker image. Rồi đã có frontend rồi ha. Bây giờ mình sẽ boost lên cái Docker Hub của mình ha. Mình sửa lại 2.0. Rồi sau khi xong thì mình sẽ tiến hành mình tạo trên cái K8S cùng với trong cái namespace là full stack luôn ha. Kiểm tra coi ok xong rồi nè, kiểm tra trên Docker Hub có chưa ha. Rồi đã có 2.0 này ha. Ok, rồi tiếp theo mình sẽ tạo cái deployment ha. Đó. Cho cái frontend này. Ok, rồi, sử dụng cái image của mình ha, nhớ kiểm tra lại ha.
copy, rồi chọn full stack, ok, dán vô, sửa là cái image, không, import, rồi workload, rồi đã có deployment ha, frontend đó. Rồi, tiếp theo mình sẽ tạo cái cluster service. Rồi, đó. Rồi copy, rồi full stack, import. Rồi ở đây là mình thấy cái bot tạo ra nè, frontend đó, ok ha. Rồi service đã tạo chưa? Rồi service frontend đây, đó là mình mới tạo đó. Đó. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái ingest ha, để nó kết nối được tới cái ingest controller, thì mình mới có thể truy cập từ ngoài vô được ha. Rồi. Cái này là mình đã học rồi hết rồi ha. Rồi ở đây mình đặt tên cái host là testme e-commerce.lab, thì một lát nữa mình phải add host trên cái máy client ha, thì mình mới truy cập từ ngoài vô được bằng cái domain này ha. Ok, copy, bọt vô, chọn stack nha. Mấy bạn thấy răng trên nó lợi hại không, rất lẹ ha. Import, rồi mình kiểm tra cái ingest nữa, có nè, đó, và bấm vô thử nha. Đó, ok chưa? Đó. Rồi bây giờ mình tiến hành add host ha, trên cái máy Windows của mình. Rồi mình tạo ra cái domain để phân giải nha, là cái virtual IP address nè, 158 nè, cái host là testme e-commerce.lab ha. Rồi sau đó mình copy cái file host này, đè vô Windows ha. Đó, copy, đè vô Windows ha. System 32 driver etc nè, đó, đè vô. Rồi ok ha. Rồi vô thử. Rồi testme e-commerce.lab, đó, rồi browse, đó, hình ảnh em lên rồi thấy không? Đó, refresh ra hình khác nữa, ngon lành chưa? Đó, category, đó, ngon ha. Đó, đã đổi rồi nè, đó, ok. Rồi như vậy là cái dự án full stack của mình triển khai ở trên K8S đã chạy rất là mượt rồi ha. Đó, ba cái dự án luôn, frontend, backend và database. Đó, và ba cái này nó đang liên kết với nhau rất là tốt ha, không bị lỗi gì hết. Đó. Rồi ở đây mình nhận thấy một điều là bây giờ như hiện tại là những cái dự án mình các giá trị nó đang bị fix cứng nha. Đó, thành ra ví dụ như mà mỗi lần mình cần thay đổi cái gì đó là mình phải build lại cái image, rồi mình đẩy nó lên lại cái hub, rồi trên K8S mình phải chỉnh lại cái image, rồi mình redeploy lại ha, thì nó rất là mất thời gian, chứ lại nó sẽ không đúng với lại cái môi trường thực tế, không ai làm gì hết trơn á. Bởi vậy mình sẽ cần phải dùng những cái biến môi trường đó, để khi cần mình chỉ cần sửa lại cái giá trị của biến môi trường, tự động nó sẽ thay đổi ha, thay vì mình phải chỉnh sửa rồi xong build lại image thì không ai làm chuyện đó ha. Đó thì bài đáp sau chúng ta sẽ tìm hiểu cái phương pháp để khắc phục cái nhược điểm này ha. Đó là sử dụng biến môi trường và sử dụng cái storage ha. Đó. Tại sao cái storage ở đây, ví dụ cái database đi. Đó, những cái database của mình đó là hiện tại nó đang nằm chết ở trong cái container. Ví dụ
mình redeploy lại thì cái dữ liệu nó sẽ mất ha. Ví dụ mình add mới một cái hình ảnh, một cái category gì đó mà mình reload lại, hay mình restart lại cái bot đó, là coi như mình mất dữ liệu ha. Thì mình phải có một cái storage đó để mình lưu chung trên đó ha, để nó không bị mất dữ liệu. Với lại bạn để ý là khi mình replica bằng 2 các database thì là hai cái máy đó nó là có hai cái database riêng ha, nó không có giống nhau đó. Ví dụ như giờ cái session đầu nó kết nối vô cái máy số 1 đi, ví dụ người ta sẽ thêm một cái hình ảnh nào đó vô, rồi ví dụ cái session sau người ta không kết nối vô cái database nữa mà người ta kết nối qua cái database của cái bot còn lại đó, thì sẽ không thấy được cái dữ liệu mà nó tạo ra trước đó ha. Đó, tại vì hai cái bot đó nó đang có hai cái database độc lập đó. Thì bây giờ mình phải hai cái bot đó nó phải cùng chỉ về một cái storage đó để xài chung cái database ha. Đó là ý nghĩa của cái storage. Còn cái biến môi trường để giúp mình mỗi khi mình cần thay đổi cái giá trị gì đó thì mình không cần build lại cái image ha. Rồi chúng ta sẽ tìm hiểu về cái phương pháp đó ở trong cái bài lab sau đó. Rồi hy vọng là qua bài lab này mọi người sẽ hiểu được tổng thể hơn về K8S ha, bằng cách là mình triển khai một cái dự án thực tế. Tại vì những cái bài lab trước là mình làm những cái bài lab con để mình hiểu, thì bài lab này mình đã tổng hợp lại ha đó cho cái phần dự án full stack đó. Nó sẽ là tiền đề để cái bài lab sau mình sử dụng cái phương pháp biến môi trường và cái PVC là cái storage đó để khắc phục những cái nhược điểm còn lại ha. Ok, cảm ơn mọi người, hy vọng các bạn sẽ làm lab thành công. Rồi bye bye các bạn nha.